Bản tin COVID-19 ngày 16 tháng 8, 8.652 trường hợp mắc mới, giảm 930 ca. Bộ Y tế cho biết, số ca mắc mới COVID-19 ngày 16 tháng 8 giảm 930 ca so với ngày hôm qua. Đặc biệt, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.175 trường hợp. Tính từ 18 giờ ngày 15 tháng 8 đến 18 giờ ngày 16 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.652 ca nhiễm mới, trong đó 8 ca nhập cảnh và 8.644 ca ghi nhận trong nước, với 2.422 ca cộng đồng. Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh 3.341, giảm 1.175 ca so với ngày hôm qua. Bình Dương 2.522, Long An 599, Đồng Nai 588, Khánh Hòa 262, Đồng Tháp 158, Tiền Giang 152, Vĩnh Long 131, Đà Nẵng 96, An Giang 87, Cần Thơ 86, Sóc Trăng 75, Trà Vinh 71, Phú Yên 62, Thừa Thiên Huế 60, Tây Ninh 52, Hà Nội 50, Bình Thuận 33, Kiên Giang 32, Ninh Thuận 27, Gia Lai 25, Nghệ An 24, Hà Tĩnh 17, Đắk Lắk 11, Quảng Nam 11, Bắc Ninh 11, Lâm Đồng 8, Thanh Hóa 6, Nam Định 6, Hậu Giang 6, Bình Phước 6, Lạng Sơn 4, Cà Mau 4, Quảng Ngãi 4, Ninh Bình 3, Bình Định 3, Lào Cai 2, Quảng Bình 2, Sơn La 2, Bạc Liêu 2, Hà Nam 1, Hải Dương 1, Thái Nguyên 1. Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 930 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.175 ca, Bình Dương tăng 164 ca, Long An tăng 85 ca, Đồng Nai tăng 42 ca, Khánh Hòa tăng 96 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 283.696 ca nhiễm, đứng thứ 77 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 171 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 2.886 ca nhiễm. Tính từ đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Việt Nam ghi nhận 279.681 ca mắc mới. Trong đó có 104.203 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 6 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, có 6 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Hà Giang, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang, Thái Nguyên. Trong ngày có 4.473 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 106.977 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 590 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 22 ca. Ngày 16 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 368 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 315, Bình Dương 29, Long An 8, Tiền Giang 4, Hà Nội 2, Bình Định 1, Bình Thuận 1, Đắk Lắk 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Hưng Yên 1, Khánh Hòa 1, Sóc Trăng 1, Tây Ninh 1, Thừa Thiên Huế 1. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 6.141 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca mắc và tương đương với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. Cả nước cũng tiêm được 14.666.708 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 13.287.434 liều, tiêm mũi 2 là 1.379.274 liều.